Đây là một đoạn phim đã từng gây chấn động nước Úc. Vào ngày 31 tháng 12 năm 2014, camera an ninh ghi lại cảnh một cô gái trẻ người Trung Quốc tên là Phương Đình, 25 tuổi, đang một mình bước vào khách sạn 4 sao ở Adelaide, Úc. Cô ấy là một gái bán hoa cao cấp đang làm việc cho công ty mại dâm Sweet Baby. Ngày hôm đó, Phương Đình mặc một chiếc váy sáng màu và quấn khăn choàng để che đi mái tóc dài. Có vẻ sắp đón năm mới nên tâm trạng của cô gái cũng đang rất vui vẻ, vừa đi vừa nói chuyện điện thoại. Chẳng ai có thể ngờ được Phương Đình đang từng bước hướng tới vực sâu không đáy của địa ngục. Đây là một vụ án vô cùng tàn nhẫn và man dợ, khiến cho cộng đồng người Hoa ở Úc chấn động. Chi tiết về vụ án này mời các bạn hãy cùng chúng mình khám phá nhé. Phương Đình đã đến Adelaide bằng máy bay vào 2 ngày trước và đã chọn nghỉ tại khách sạn Chancellor ở trung tâm thành phố. Thường thì khách du lịch kiểu đi tour như thế này hiếm khi tiếp khách tại ngay thành phố họ đang ở. Điều này có lẽ liên quan đến sự lo ngại của cô trước việc gặp lại những khách hàng cũ. Lần này Phương Đình dự định sẽ lượn ở Adelaide vài ngày trước khi quay trở lại Sydney. Sau khi trừ đi phí môi giới, cô sẽ quay trở lại Sydney với số tiền hoa hồng còn lại. Trong 1 năm rưỡi vừa qua, cô đã tới Adelaide 8 lần để hành nghề mà không gặp phải vấn đề gì đáng kể. Tuy nhiên, lần này lại là lần cuối cùng. Khoảng 7 giờ sáng ngày 1 tháng 1 năm 2015, Dương Tâm lái xe trở về khách sạn để đón Phương Đình. Cả Dương Tâm và Phương Đình đều làm việc cho một công ty có tên là Sweet Baby. Dương Tâm có trách nhiệm sắp xếp hộ tống tour từ các bang miền Đông đến Adelaide để gặp gỡ khách, và những vị khách này thường sử dụng các app mạng xã hội để hẹn kèo. Anh ta đưa những người phụ nữ bán hoa từ sân bay về khách sạn và cung cấp thực phẩm, mỹ phẩm để họ không phải rời khỏi phòng khách sạn. Sau khi Dương Tâm tới bãi đậu xe, anh ta đã gọi điện thoại cho Phương Đình nhưng không ai trả lời. Thế là anh ta quyết định đi thẳng lên tầng 12 của khách sạn, mở cửa bằng thẻ phòng và bước vào. Dương Tâm nghe thấy tiếng nước chảy từ phòng tắm nên đoán rằng Phương Đình hoặc đang tắm hoặc vẫn ở với khách. Vì vậy anh ta lặng lẽ rời khỏi cửa, quay trở lại sảnh của khách sạn và chờ đợi. Sau một vài phút đồng hồ, anh tiếp tục gọi cho Phương Đình nhưng vẫn không có ai trả lời từ phía đầu dây bên kia. Lúc này Dương Tâm mơ hồ, cảm thấy như có điều gì đó không ổn. Anh sử dụng điện thoại ở sảnh để gọi trực tiếp vào điện thoại cố định trong phòng, nhưng vẫn không ai trả lời. Anh bắt đầu lo lắng, nhưng không phải vì sợ rằng Phương Đình đã gặp chuyện, mà vì lo sợ rằng cô ta đã rời đi và quỵt phí môi giới của mình. Sau đó, Dương Tâm quay trở lại phòng ở tầng 12. Lúc này đồng hồ điểm 7 giờ 55 phút sáng, căn phòng vẫn tối om. Tất cả rèm cửa đã được kéo xuống và chỉ có một tia sáng nhỏ xuyên qua khe hở giữa các tấm rèm. Tiếng nước chảy trong phòng tắm vẫn còn đó. Lần này, anh nhìn quanh và chợt nhận ra có một người đang nằm trên mặt đất ở góc phòng. Người này trông có vẻ giống Phương Đình, khuôn mặt được che bởi một chiếc khăn tắm. Quan sát kỹ, xung quanh người này chỉ toàn là máu, khiến cho Dương Tâm run lên vì sợ hãi. Lúc này, linh cảm có chuyện chẳng lành, anh lấy hết can đảm nhấc chiếc khăn lên. Ngay lập tức nhận ra ánh mắt trống rỗng của cái xác, anh ta ngã xuống đất. Nhìn kỹ hơn, anh nhận ra đó chính là Phương Đình. Dương Tâm nhanh chóng chạy ra khỏi khách sạn, hay đúng hơn là vừa chạy vừa bò dưới đất. Sau đó anh nhấc máy gọi cho Trịnh, ông chủ công ty Sweet Baby, để giải thích tình hình. Sau khi Trịnh biết chuyện, ông ta lập tức chạy đến khách sạn để gặp Dương Tâm. Hai người bắt đầu thảo luận về những việc cần làm tiếp theo ở sảnh khách sạn. Đúng lúc này, quản lý khách sạn cũng chạy tới phòng của Phương Đình sau khi nhận được phàn nàn từ khách ở tầng dưới về việc có nước rò rỉ từ tầng trên. Những khách hàng này phàn nàn rằng khi tỉnh dậy, họ phát hiện có nước rò rỉ từ tầng trên và viên quản lý đã đến phòng để kiểm tra tình hình. Thi thể của Phương Đình lúc này cũng đã bị phát hiện. Nhìn thấy sự hoảng loạn ở quầy lễ tân, Dương Tâm và Trịnh biết rằng họ đã phát hiện ra thi thể. Vì vậy Dương Tâm bước tới để giải thích tình hình. Lúc này là 8 giờ 35 phút sáng. Người quản lý khách sạn ngay lập tức gọi cho cảnh sát. Cảnh sát khu vực nhanh chóng đến khách sạn và phong tỏa hiện trường. Thi thể của Phương Đình chỉ nặng 48 kg. Cô gầy đến mức khó tin và đang nằm bất động trên sàn. Cô mặc một chiếc áo len và áo phông dài tay màu hồng cùng với quần bó màu đen. Thi thể được cuốn lại trên một tấm vải đẫm máu. Cổ họng của cô gái xấu số có một vết thương dài 13 cm. Vết cắt đã gây vỡ khí quản và động mạch cảnh. Cô không thể kêu cứu hay chống cự, cuối cùng tử vong vì mất máu quá nhiều. Có rất nhiều máu bên cạnh thi thể, trên ghế sofa góc và nệm ở trong phòng.
Ngoài ra, dựa vào hiện trường thì Phương Đình đã có một cuộc ẩu đả với hung thủ. Khám nghiệm tử thi cho thấy đầu và khuôn mặt của nạn nhân có ít nhất 9 vết thương do lực cùn. Cô cũng bị nhiều vết chảy xước trên cơ thể và một vết thương chí mạng ở cổ họng. Ngoài ra, bác sĩ pháp y còn tìm thấy phần đầu của thi thể có 2 vết thương hình lưỡi liềm khá kỳ lạ. Cảnh sát sau đó nhanh chóng tìm thấy hung khí gây án ở bồn rửa trong phòng tắm. Đó là một lưỡi dao cạo được bọc trong một tờ khăn ướt trẻ em thấm đẫm máu. Chiếc điện thoại iPhone của Phương Đình cũng được bọc bên trong tấm trải giường bên trong bồn. Vì vòi nước đã được mở suốt đêm nên nước đã tràn vào bồn tắm và bắt đầu thấm xuống tầng dưới. Từ toàn bộ hiện trường vụ án đã chứng minh rằng đây là một vụ án mạng tàn bạo. Vậy thì ai đã ra tay sát hại Phương Đình và động cơ phạm tội của hắn là gì? Cảnh sát Úc đang cố gắng sử dụng những manh mối có được để khôi phục lại khung cảnh căn phòng vào đêm đó, xem chuyện gì đã xảy ra với cô gái xấu số này. Tần suất mở cửa và người ra vào sẽ được đối chiếu với camera giám sát của khách sạn. May mắn là tất cả khách hàng của Phương Đình đều được lưu lại trong chiếc điện thoại di động. Sau khi kiểm tra hàng ngàn tin nhắn trong hộp thoại, cảnh sát đã nắm được tình hình cơ bản trong ngày hôm đó. Để tìm hiểu thông tin cụ thể về những vị khách mà Phương Đình đã phục vụ, vào khoảng 6 giờ chiều ngày mùng 1, cảnh sát đã tới điều tra ông chủ của công ty Sweet Baby và Dương Tâm. Hai người này rất hợp tác, cung cấp dịch vụ đặt chỗ cho Phương Đình cách đây vài ngày, cùng với đó là biệt hiệu và số điện thoại của tất cả khách hàng. Phương Đình bắt đầu đến khách sạn vào ngày 29, cô đã tiếp tổng cộng là 16 vị khách. Ngoại trừ một người nước ngoài, còn lại đều là người trong nước. Đối với mỗi vị khách, Phương Đình sẽ báo cáo thời gian tiếp khách và số tiền của từng người một cho công ty. Dựa trên những thông tin này, cảnh sát nhận thấy cô đã kiếm được tổng cộng gần 8.000 đô la Úc, tức là khoảng 135 triệu tiền Việt Nam chỉ trong vài ngày. Thế nhưng tại hiện trường, cảnh sát chỉ tìm thấy 5.000 đô la Úc, tức là khoảng 67 triệu đồng trong ngăn kéo trong căn phòng Phương Đình ở. Trước khi cảnh sát đến hiện trường, chỉ có Dương Tâm và ông chủ Trịnh tới hiện trường vụ án, và cả hai người này đều khẳng định họ chưa bao giờ chạm vào số tiền đó. Vì vậy, có vẻ như hung thủ đã gây án mạng để cướp của. Căn cứ theo video giám sát của khách sạn, vị khách cuối cùng của Phương Đình tên là Park Chung Quang, 27 tuổi, một người Trung Quốc gốc Hàn. Anh chàng này chưa từng có tiền án tiền sự. Park tới phòng vào khoảng 22 giờ ngày 31 tháng 12. Ban đầu anh chỉ muốn tàu nhanh 1 tiếng, nhưng sau đó theo lịch sử trò chuyện của Phương Đình thì vào lúc 22 giờ 40 phút, cô đã nhắn tin thông báo với Dương Tâm và nói rằng Park cần thêm 1 giờ đồng hồ nữa. Dương Tâm đồng ý, nhưng chỉ vài phút sau, Phương Đình lại gửi một tin nhắn khác và nói rằng Park sẵn sàng trả thêm tiền để ngủ qua đêm. Điều này có nghĩa là họ sẽ phải từ chối 2 vị khách đã đặt chỗ sau. Vào thời điểm đó, phí qua đêm trong ngành là khoảng 1.500 đô la Úc, nhưng Park Chung Quang nói sẵn sàng trả 2.100 đô la Úc. Trong quá trình trao đổi thông tin với Dương Tâm, Phương Đình cũng nói với anh rằng Park bị yếu sinh lý. Trong các cuộc điều tra tiếp theo, quả thực người ta phát hiện ra rằng đêm đó cả hai không hề quan hệ tình dục. Điều này cũng có nghĩa là Phương Đình không làm mà vẫn có ăn. Cô đã có thể quay trở lại Sydney như dự kiến vào ngày hôm sau mà không cần kiếm thêm khách hàng. Đêm đó, Phương Đình đã nói chuyện với Dương Tâm và gửi tin nhắn cho một số người bạn khác. Lúc đó, Dương Tâm đang tham dự tiệc tất niên ở một vùng ngoại ô gần đó. Anh nhắc Phương Đình rằng sáng mai anh sẽ đón cô ở sảnh khách sạn, sau đó đưa cô đến sân bay Adelaide. Vào lúc 0 giờ 6 phút, cả hai vẫn còn chúc nhau năm mới vui vẻ. Ngoài Dương Tâm, Phương Đình cũng trò chuyện với cô bạn cùng phòng. Người này tên là Phan Hội, là một nữ sinh viên Trung Quốc đang du học. Hai người đã trở thành bạn cùng phòng vào 1 tháng trước. Bởi Phương Đình chăm sóc cô rất tốt nên dù chênh lệch tuổi tác không lớn, nhưng Phan Hội vẫn kính cẩn gọi chị xưng em. Cô chỉ biết Phương Đình đang làm trong ngành thẩm mỹ. Lần này Phương Đình có nói rằng cô đang đi du lịch Melbourne. Phan Hội có nói ngày hôm sau sẽ ra sân bay đón Phương Đình. Vào lúc 0 giờ 14 phút đêm đó, Phương Đình còn chúc cô bạn năm mới vui vẻ và không quên hỏi cô đang ở đâu. Phan Hội để lại tin nhắn nói rằng đang ngủ ở nhà, lên cơn lười và chẳng muốn đi đâu cả. Sau đó Phương Đình không nói gì thêm. Theo camera giám sát của khách sạn, Park xuất hiện vào lúc 0 giờ 34 phút, sau đó vội vàng rời khỏi khách sạn. Anh ta rõ ràng đã típ thêm tiền cho Phương Đình để ngủ qua đêm. Thế nhưng tại sao chưa tới 6 giờ sáng hôm sau đã lại vội vàng rời đi? Từ lúc anh ta rời đi tới khoảng 7 giờ sáng, ngoài Dương Tâm tới hiện trường vụ án ra thì không có ai từng đặt chân vào căn phòng này. Rõ ràng Park Chung Quang
là tình nghi số 1 trong vụ án này. Vào lúc 23 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2015, cảnh sát đã đột kích vào nhà Park Chun-kwang ở ngoại ô phía tây Adelaide. Anh ta sống cùng với vợ và con trai 8 tháng tuổi. Khi cảnh sát ập đến, cả gia đình đã lên giường nghỉ ngơi. Trước tình huống này, Park tỏ ra vô cùng bình tĩnh. Trong 2 tiếng rưỡi tiếp theo của cuộc khám xét và thẩm vấn, anh ta luôn ở trong tình trạng thoải mái và bình tĩnh. Ngược lại, viên thám tử thẩm vấn Park lại có vẻ hơi lo lắng. Anh không biết đó có phải là đòn tâm lý của Park hay không. Còn vợ Park không hề bước vào căn phòng nơi cảnh sát thẩm vấn. Park thừa nhận rằng anh đã gặp Phương Đình vào ngày hôm đó, nhưng anh không phải là vị khách cuối cùng, bởi Phương Đình có tâm sự rằng cô vẫn còn 2 vị khách nữa đang chờ phía sau. Vì vậy, anh ta đã rời khỏi khách sạn sau 0 giờ đêm. Park khẳng định bản thân không biết chuyện gì đã xảy ra sau đó. Cảnh sát không tìm thấy bằng chứng cụ thể nào trong ngôi nhà này vào ngày xảy ra vụ án. Quần và giày Park mặc trong camera giám sát cùng với lịch sử trò chuyện với Phương Đình trên điện thoại di động đã biến mất không một dấu vết. 1.250 đô la tiền mặt được tìm thấy trong ví và quần jeans của anh ta. Sau khi kết thúc việc tra hỏi, cảnh sát quyết định thả Park. Sau đó, anh ta rời khỏi nhà với điện thoại di động, quần áo và tiền mặt. Mặc dù Park rất đáng nghi, nhưng không có bằng chứng thực tế có thể chứng minh rằng anh ta đã sát hại Phương Đình. Vì vậy, pháp y một lần nữa hy vọng vào việc khám nghiệm tử thi sẽ tìm thêm được manh mối trực tiếp. Trên đầu nạn nhân Phương Đình có 2 vết thương hình lưỡi liềm. Nó luôn làm đội điều tra bối rối vì không biết hung khí nào có thể gây ra vết thương như vậy. Họ đã lục soát ngôi nhà rất kỹ lưỡng để tìm bất cứ thứ gì có thể gây ra những vết sẹo như vậy, nhưng không có cái nào trong số chúng phù hợp. Khả năng cao nhất là chiếc bàn là trong phòng, vì đầu bàn là có hình dáng tương tự. Chẳng lẽ kẻ sát nhân đã sử dụng bàn là? Nhưng lúc đó cảnh sát cũng không dám chắc. Cuối cùng, họ tìm thấy trên chiếc giày cao gót bên trái dính đầy máu của Phương Đình có một dấu vân tay. Cảnh sát suy đoán từ vị trí tìm thấy dấu vân tay, có lẽ rằng kẻ sát nhân đã cầm đế giày và đánh mạnh vào đầu Phương Đình, khiến cô tử vong. Các bác sĩ cũng xác nhận sau khi nhận dạng vết thương hình lưỡi liềm trên đầu Phương Đình trùng khớp với hình dạng của gót giày cao gót, cảnh sát đã so sánh dấu vân tay nhưng lại không tìm thấy đối tượng phù hợp. Mặc dù vậy, phía cảnh sát vẫn đề nghị hỗ trợ điều tra và yêu cầu Park Chun-kwang đến đồn cảnh sát để thẩm vấn. Park cũng rất tỏ ra hợp tác. Anh ta đến đồn cảnh sát vào sáng ngày 10 tháng 1 và được lấy dấu vân tay. Kết quả sau đó đã chỉ ra dấu vân tay của ngón tay cái bên phải của Park trùng khớp chính xác với dấu vân tay được tìm thấy trên giày cao gót của nạn nhân. Park vẫn bình tĩnh và điềm nhiên trước sự việc. Anh ta nói rằng đêm đó đã tự mình cởi giày cho Phương Đình. Vì vậy, việc có dấu vân tay trên đó là điều tất nhiên. Nhưng lời ngụy biện này khó thuyết phục được phía cảnh sát. Bởi vì theo vị trí của dấu vân tay thì thật khó có thể cởi giày trái tay. Và hơn nữa, bình thường thì cũng chẳng ai làm thế cả. Vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, cảnh sát đã bắt giữ Park Chun-kwang vì gây án mạng. Sau khi được thông báo về những quyền của mình, sự bình tĩnh của Park biến mất. Anh ta tuyên bố không sát hại ai cả và từ chối trả lời thêm bất kỳ câu hỏi nào. Vào lúc 6 giờ chiều, anh ta bị đưa đến trại tạm giam. Nhưng dù vậy, xét trên góc độ bằng chứng thì chưa đủ để kết tội Park. Cảnh sát vẫn cần thu thập thêm manh mối. Theo điều tra, Park Chun-kwang đến Úc vào năm 2010 và cưới một phụ nữ người địa phương. Lúc đó anh ta đang có visa Bắc Cầu và chưa có được nơi thường trú. Anh ta điều hành một công ty vệ sinh, thuê thư ký và một số sinh viên người Trung Quốc làm công việc dọn dẹp. Có vẻ như công ty đang hoạt động khá tốt, thế nhưng Park lại là một con nghiện tình dục. Anh ta thường xuyên mắc nợ vì ham muốn của chính mình. Bình thường anh ta không hay mang theo tiền mặt và luôn phải vay tiền để cố gắng trang trải cuộc sống. Một ngày trước cuộc hẹn với Phương Đình, anh ta đã trả 8.000 đô la Úc và thế chấp chiếc Volkswagen Caddy màu trắng của mình. Cơ quan điều tra đã nhanh chóng tìm thấy chiếc xe này. Trong rãnh cửa cabin, họ tìm thấy một túi Ziploc kèm 18 lưỡi dao cạo. Đây chính xác là mẫu dao đã được tìm thấy ở hiện trường vụ án. Bên cạnh đó, ngày 5 tháng 12, biên lai thanh toán tại công ty cung cấp dịch vụ vệ sinh địa phương cho thấy trước khi đến điểm hẹn thì Park đã tiêu sạch 8.000 đô la Úc cho khoản thế chấp này. Cho nên khi gặp Phương Đình, hắn đã không còn một xu dính túi. Vậy thì tại sao hắn ta lại dám đến chỗ hẹn và đưa ra mức phí qua đêm cao hơn 600 đô la so với giá thị trường? Và tại sao khi tới bãi đậu xe, hắn ta lại mang theo tới 18 lưỡi dao cạo? Điều này thực sự không hợp lý một chút nào. Cảnh sát suy đoán rằng
Hắn đang tuyệt vọng, vì vậy đã nhắm tới những cô gái bán hoa có thu nhập cao. Park biết rất rõ thu nhập của những người phụ nữ này. Mặc dù đã có gia đình, nhưng đây không phải là lần đầu tiên anh ta đi tìm của lạ ở bên ngoài. Một tuần trước khi xảy ra sự việc, anh ta cũng từng gặp gỡ một người phụ nữ khác tại chính khách sạn Chancellor. Và chỉ 40 phút trước khi gặp Phương Đình, Park còn nhận được một tin nhắn đe dọa nói rằng anh ta phải trả nợ vào ngày hôm sau. Từ cuộc điều tra của cảnh sát, tất cả các tài khoản ngân hàng của anh ta đều đã bị khóa hoặc không còn tiền. Đêm đó, một nửa số tiền Phương Đình kiếm được đã bị lấy mất. Và ngày hôm sau, Park lại có 1.250 đô la Úc tiền mặt trong người. Người ta cũng phát hiện ra rằng anh ta đã gửi 1.000 đô la Úc tại cây ATM. Ngoài ra, cảnh sát còn biết được rằng Phương Đình đã được Dương Tâm mua cho một chiếc iPhone, nhưng chiếc điện thoại này đã biến mất sau vụ việc. Trong lịch sử truy vấn điện thoại di động của Park Chun-wang, có tìm kiếm bài đăng về cách mở khóa iPhone và cách lấy lại mật khẩu của iPhone. Vào lúc 0 giờ 34 phút đêm xảy ra sự việc, Park không trực tiếp đi về nhà sau khi rời khỏi khách sạn. Từ video giám sát, anh ta đã chạy điên cuồng qua những con phố ở Hinley. Sau khi đi loanh quanh vài vòng, anh ta mới quay trở lại xe của mình, dường như đang tìm cách để xoa dịu cảm xúc. Cảnh sát cũng suy đoán rằng đêm đó Park nói với Phương Đình rằng hắn sẽ đến cây ATM để rút tiền trả cho cô. Khi Phương Đình mặc quần áo và chuẩn bị đi cùng hắn, có lẽ khi cô cúi xuống để xỏ giày, chính lúc này Park đã nhặt giày cao gót và tấn công cô, sau đó tận dụng khoảnh khắc choáng váng để dùng dao lam cứa cổ. Tất nhiên là còn một giả thuyết khác. Khi đó có thể Park đã lợi dụng lúc Phương Đình đi vệ sinh hoặc đang làm việc riêng để trộm tiền của cô, nhưng lại vô tình bị Phương Đình bắt gặp. Hai người sau đó có thể đã nổ ra cãi vã và cuối cùng dẫn tới bi kịch. Sau đó Park bỏ rác vào thùng rác trong phòng tắm. Tiếp đó, hắn cuộn khăn lau trẻ em đã qua sử dụng quanh lưỡi dao và đặt nó vào bồn rửa. Mục đích của hành động này là vì những chiếc khăn lau này có DNA của những người khác ở trên đó. Điều này có thể gây nhiễu cho việc điều tra của phía cảnh sát. Ngày 12 tháng 1 năm 2015, cha mẹ và anh trai của Phương Đình từ Trung Quốc vội vã tới Australia. Họ không hề biết chuyện con gái của mình đang làm gái ngành. Phương Đình rời gia đình từ năm 17 tuổi và đến Úc một mình để theo học ngành vật lý trị liệu tại Đại học Sydney. Bố của cô là tài xế taxi, còn mẹ làm việc ở nhà máy, nên cuộc sống cũng chẳng dư dả nhiều. Khi còn đi học, gia đình thường xuyên chuyển sinh hoạt phí cho Phương Đình. Để giảm áp lực tài chính cho cha mẹ, bản thân Phương Đình cũng đi làm thêm tại siêu thị, nhà hàng và làm một số công việc lặt vặt trong thẩm mỹ viện. Sau khi tốt nghiệp, cô không chọn quay lại Trung Quốc mà ở lại Sydney, chọn theo nghề thẩm mỹ. Một người trong cuộc tiết lộ rằng cô từng hỏi thăm tình hình làm việc của một công ty môi giới mại dâm ở Sydney và sau này đã tham gia vào công ty đó. Vì Phương Đình là một thành viên của cộng đồng người Hoa ở địa phương nên họ đã tổ chức một buổi gây quỹ. Số tiền quyên góp được dùng để chi trả chi phí tang lễ cũng như chuyến đi của bố mẹ cô từ Adelaide đến Sydney. Trước khi ra hầu tòa ở tòa án tối cao, Park khi ở tù đã nhiều lần gọi điện cho cảnh sát phụ trách vụ án để phàn nàn về đồ ăn trong tù. Hắn ta cũng nói rằng cảnh sát đã hủy hoại cuộc đời mình và khiến hắn lần đầu tiên bỏ lỡ sinh nhật của con trai. Park sau đó từ chối nhận tội trước tòa và khẳng định mình không phải là kẻ sát nhân. Hắn ta tin rằng không có bằng chứng trực tiếp để buộc tội mình. Cảnh sát không nên sử dụng thông tin trong điện thoại di động làm cơ sở để buộc tội. Nhưng hầu như tất cả những người có mặt tại phiên tòa đó đều không tin hắn ta, trong đó có cả người vợ của hắn. Ngày 17 tháng 8 năm 2016, theo phán quyết cuối cùng của Tòa án tối cao Australia, Park Chun-wang bị kết tội sát nhân và bị kết án tù chung thân. Hắn sẽ không được xem xét giảm án trong vòng 25 năm tiếp theo. Vụ án cuối cùng cũng đi đến hồi kết. Ngay trước khi bị sát hại, Phương Đình cũng từng nói với một vị khách khác rằng cô nhớ nhà ở Sydney. Cô muốn quay trở lại càng sớm càng tốt sau khi kiếm được tiền. Nhưng ai mà ngờ được, khách sạn Adelaide Chancellor đã trở thành điểm dừng chân cuối cùng trong cuộc đời ngắn ngủi của cô gái trẻ. Bạn nghĩ sao về vụ án này? Hãy để lại bình luận bên dưới video này nhé. Đừng quên like, share và đăng ký để không bỏ lỡ các video thú vị mà chúng mình sẽ ra trong thời gian sắp tới nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.